Chào mừng quý vị trở lại với thế giới động vật hoang dã. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu chuyện kỳ diệu và đầy thú vị, một hành trình vào thế giới tí hon nhưng vô cùng sống động. Câu chuyện về loài ếch nhỏ bé, những cư dân tí hon đang ngày ngày đối mặt với bao điều bất ngờ và thử thách giữa thiên nhiên rộng lớn. Nhìn bề ngoài, cuộc sống của ếch có vẻ yên bình và tĩnh lặng đến lạ thường. Chúng ta thường thấy chúng ngồi bên bờ suối, tận hưởng sự yên ả của dòng nước. Thỉnh thoảng, chúng lại nhanh nhẹn độp côn trùng, thỏa mãn cơn đói bằng những bữa ăn đơn giản. Và khi cái nóng trở nên gay gắt, chúng lại ngâm mình trong làn nước mát lạnh, tìm kiếm sự sảng khoái và dễ chịu. Nhưng thực tế, đằng sau vẻ ngoài bình dị ấy, mỗi ngày trôi qua với chúng lại là một cuộc phiêu lưu sinh tồn đầy rẫy những thử thách cầm gỗ và hiểm nguy rình rập. Ếch vừa là kẻ săn mồi đáng gờm, rình rập và bắt lấy những con mồi nhỏ bé, nhưng đồng thời, chúng cũng là con mồi ngon của vô số loài động vật khác trong tự nhiên. Từ những chú chim săn mồi trên không trung, đến những loài cá hung dữ dưới nước sâu, hay những con rắn ranh mãnh ẩn mình trong bóng tối, và cả những loài thú ăn thịt nhỏ bé khác, luôn rình mò để có được một bữa ăn no đủ. Để có thể sống sót và vượt qua những hiểm nguy đó, loài ếch đã phải phát triển cho mình những kỹ năng đặc biệt và độc đáo, những tuyệt chiêu giúp chúng tồn tại trong thế giới khắc nghiệt này. Trong số đó có một chiến lược cực kỳ thông minh và tài tình, một bí mật mà không phải ai cũng biết đến. Đó chính là khả năng biến mình thành một hòn đá vô tri, một bậc thầy ngụy trang thực thụ. Hãy cùng chúng tôi khám phá bí mật đáng kinh ngạc này ngay sau đây và tìm hiểu xem loài ếch đã làm điều đó như thế nào. Vì sao ếch phải liên tục trốn chạy? Đơn giản, để không trở thành bữa ăn cho kẻ khác. Ếch không có vũ khí tự vệ mạnh mẽ, da mỏng, dễ bị tổn thương, nên chạy trốn là bản năng đầu tiên. Chúng nhảy xa, bơi rói, nhưng không phải lúc nào cũng thoát được kẻ thù nhanh nhẹn như rắn hay chim diệc. Khi không thể chạy, ếch chuyển sang kế hoạch B ẩn nấp. Chúng chọn cách trở nên vô hình, dựa vào tài năng ngụy trang thiên bẩm. Kỹ năng hóa đá không chỉ là phản xạ, mà là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Đó là vũ khí tối thượng giúp ếch tồn tại giữa vòng vây kẻ săn mới. Kỹ năng hóa đá của ếch, một khả năng đáng kinh ngạc mà chúng đã mài giữa qua hàng triệu năm tiến hóa. Khả năng này không chỉ là một phản xạ đơn thuần mà là một phần không thể thiếu trong bản năng sinh tồn của chúng. Nó cho phép chúng tồn tại trong một thế giới đầy rẫy những nguy hiểm rình rập, là một nghệ thuật ngụy trang đỉnh cao. Sự pha trộn hoàn hảo giữa hình dáng, màu sắc và hành vi. Chúng không chỉ đơn thuần là trốn tránh mà còn trở thành một phần của môi trường xung quanh. Biến mình thành những nghệ sĩ bậc thầy trong việc đánh lừa thị giác của kẻ thù. Khi nguy hiểm cận kề, khi bóng dáng của kẻ săn mới xuất hiện, hoặc khi có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy sự đe dọa, ếch không nhảy đi mà thư mình, không hề có một chút động đậy nào, cố gắng giảm thiểu tối đa sự chú ý, ép sát xuống đất hoặc đá, tìm mọi cách để hòa mình vào bề mặt mà chúng đang tiếp xúc. Bất động hoàn toàn, như một bức tường được tặc tử đá, không một cử động nhỏ nào làm lỡ vị trí của chúng. Chúng nín thở, tim đập chậm lại, giảm thiểu mọi dấu hiệu của sự sống để tránh bị phát hiện. Mắt mồ vô hồn, ánh nhìn trống rỗng như thể chúng không còn tồn tại, biến thành một vật thể vô tri. Một hòn đá, một cành cây khô, hoặc bất cứ thứ gì không thu hút sự chú ý của kẻ săn mới. Nhiều loài săn mới như rắn bị thu hút bởi chuyển động. Chúng dựa vào sự thay đổi trong môi trường để xác định con mồi tiềm năng, nên khi ếch bất đồng, chúng dễ bị bỏ qua, trở nên vô hình trong mắt kẻ thù. Màu da của ếch hòa lẫn hoàn hảo với môi trường, một sự thích nghi đáng kinh ngạc. Xanh như lá, giúp chúng ẩn mình giữa tán cây và thảm thực vật. Nâu như đất, biển chúng thành một phần không thể tách rời của lớp đất rừng. Xám như đá phủ rêu, một lớp áo ngụy trang hoàn hảo trên những tảng đá ẩm ướt. Sự tương đồng này khiến ếch gần như tàng hình, một ảo ảnh hoàn hảo. Trước mắt kẻ thù, chúng hoàn toàn biến mất, hòa mình vào thế giới xung quanh. Chỉ khi nguy hiểm qua đi, khi mối đe dọa đã lùi xa, ếch mới dám cử động trở lại. Từ từ và cẩn trọng, chúng kiểm tra xung quanh trước khi tiếp tục cuộc hành trình. Đây là một chiến lược sinh tồn đòi hỏi sự kiên nhẫn và thần kinh thép, một minh chứng cho sự thích nghi tuyệt vời của tự nhiên. Hãy cùng nghe một câu chuyện thực tế. Một chú ếch cây nhỏ, dạ nâu xám, ngồi trên cành cây mục thì bị rắn lược xanh phát hiện. Thay vì nhảy đi, ếch thử mình ép sát vào cành cây, biến thành một cái u la trên vợ cây. Con rắn trườn tới, đánh hơi, quan sát kỹ lưỡng nhưng không thể xác định con mồi. Sau một hồi tìm kiếm, rắn bỏ cuộc, rời đi. Chỉ khi rắn đã đi xa, ếch mới thả lỏng, duỗi chân và nhảy sang cành khác. Một màn thoát hiểm ngoạn mục nhờ trí thông minh và sự bình tĩnh. Đó là sức mạnh của nghệ thuật hóa đá.
Câu chuyện vừa rồi cho thấy một điều vô cùng quan trọng trong thế giới tự nhiên, một bài học sâu sắc mà chúng ta có thể học hỏi. Đó là sinh tồn không chỉ là sức mạnh cơ bắp hay kích thước đồ sộ, mà còn là sự nhanh nhẹn và khéo léo. Đôi khi, những kẻ mạnh nhất lại gục ngã trước những đối thủ nhỏ bé hơn, nhưng thông minh hơn, mà còn là trí tuệ, khả năng thích nghi linh hoạt với môi trường xung quanh, và sự nhạy bén để nhận biết nguy hiểm. Ếch nhỏ dạy chúng ta rằng, kích thước không phải là tất cả, và sự thông minh có thể giúp chúng ta vượt qua những thử thách tưởng chừng như không thể. Giữ bình tĩnh trong mọi tình huống, quan sát và phân tích tình hình một cách cẩn thận, và tận dụng tối đa những điểm mạnh của bản thân, có thể tạo nên sự khác biệt lớn lao, thậm chí là sự khác biệt giữa sống và chết, giữa thành công và thất bại. Đó là một bài học quý giá mà chúng ta có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày. Khả năng hóa đá, một kỹ năng ngụy trang bậc thầy, là minh chứng sống động cho sự tiến hóa tài tình và không ngừng nghỉ của tự nhiên. Qua hàng triệu năm, các loài vật đã phát triển những khả năng phi thường để tồn tại và phát triển. Mỗi loài vật đều có một chiến lược sinh tồn riêng biệt, một phương pháp độc đáo để đối phó với những khó khăn và thử thách mà môi trường đặt ra, góp phần tạo nên một bức tranh thiên nhiên vô cùng đa dạng và phong phú, một hệ sinh thái cân bằng và hài hòa. Hãy biết trân trọng và bảo vệ sự đa dạng này, bởi vì mỗi loài vật, dù nhỏ bé đến đâu, đều đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái. Thế giới tự nhiên tươi đẹp quanh ta, một nguồn cảm hứng vô tận và một kho tàng kiến thức quý giá. Lần tới khi bạn có dịp đi dạo bên bờ ảo hay bất cứ nơi nào trong tự nhiên, hãy quan sát thật kỹ mọi thứ xung quanh, từ những loài cây cỏ nhỏ bé đến những loài vật bé nhỏ. Biết đâu bạn sẽ bất ngờ phát hiện ra một hòn đá biết thở hay một điều kỳ diệu nào đó mà trước đây bạn chưa từng nhận thấy. Đó chính là vẻ đẹp bất tận và sự kỳ diệu vô hạn của sự sống, một món quà vô giá mà chúng ta cần trân trọng và bảo vệ.